Bạn nghĩ cành đào đang cắm trong phòng khách nhà bạn chỉ đơn thuần là một vật trang trí để báo hiệu mùa xuân? Sai lầm rồi. Nếu lật lại hồ sơ mật của thần thoại Việt Nam, thứ bạn đang nhìn thấy thực chất là một pháp khí trấn yểm quyền năng nhất, được thiết kế đặc biệt để ngăn chặn một cuộc xâm lăng quy mô lớn từ cõi âm. Hãy tưởng tượng thế giới này là một máy chủ và cành đào chính là bức tường lửa. Cuối cùng bảo vệ gia đình bạn khi hai vị thần bảo hộ tối cao là thần Trà và Uất Lũy vắng mặt để về trời họp mặt. Không có cành đào, cánh cổng quỷ môn quan sẽ mở toang và những thế lực hắc ám sẽ tự do tràn vào nhân gian. Vậy tại sao ma quỷ lại sợ màu đỏ của hoa đào đến thế? Và giao kèo máu giữa thần và quỷ hàng ngàn năm trước có nội dung gì? Hãy cùng Vũ trụ Đại Việt check VR lại toàn bộ sự tích bí ẩn này ngay bây giờ. Quay ngược dòng thời gian trở về thời điểm sơ khai của server Lạc Việt, khi ranh giới giữa thiên giới, nhân giới và âm giới vẫn còn là những khái niệm mơ hồ, chưa được phân định rõ ràng bằng những bức tường lửa kiên cố như ngày nay. Tại vùng núi Độ Sóc, thuộc phía đông của biển lớn, có một thực thể sinh học khổng lồ tồn tại sừng sững, thách thức mọi quy luật của không gian và thời gian. Đó chính là cây đào tiên cổ thụ. Nếu bạn đang hình dung về một cây đào mảnh khảnh trong chậu cảnh ngày Tết, hãy xóa ngay hình ảnh đó đi. Cây đào này là một đại thụ titan với tán lá khổng lồ che phủ cả một vùng rộng lớn. Rễ của nó đâm sâu xuyên qua các tầng địa chất, chạm thẳng đến mạch nước ngầm, nối liền với cõi âm ti. Trong tư duy của người Việt cổ, đây không đơn thuần là một cái cây, mà là một trạm kiểm soát không gian, hay nói theo ngôn ngữ quản trị hiện đại, nó chính là tổng hành dinh đặt ngay tại cửa ngõ quỷ môn quan, nơi giao thoa nhạy cảm nhất giữa sự sống và cái chết. Trấn giữ tại căn cứ địa quan trọng này là hai vị thần khổng lồ, thần Trà và Uất Lũy. Hãy quên đi những hình ảnh ông già hiền lành râu tóc bạc phơ trong tranh dân gian cách điệu. Dưới góc nhìn phục dựng của Vũ trụ Đại Việt, thần Trà và Uất Lũy hiện lên như hai chiến thần Warframe hạng nặng với chỉ số sức mạnh và uy quyền đạt mức tối đa, max level. Họ không phải là những NPC nhân vật phụ đứng làm cảnh. Họ là những admin thực thụ của khu vực này, nắm trong tay quyền sinh sát tối thượng. Thần Trà, người anh cả, sở hữu vẻ ngoài uy nghiêm như một ngọn núi Thái Sơn, ánh mắt sắc lạnh như dao găm, có khả năng nhìn thấu tâm can của bất kỳ sinh vật nào lảng vảng quanh gốc đào. Uất Lũy, người em, lại mang một nguồn năng lượng bùng nổ, sẵn sàng thực thi những bản án tàn khốc nhất đối với bất kỳ kẻ nào dám vi phạm luật chơi. Hai vị thần này không chỉ canh gác, họ thiết lập nên một hệ điều hành trật tự cho cả vùng Đông Hải. Luật của họ rất đơn giản nhưng tàn khốc. Bất kỳ con ma, con quỷ nào bén mảng đến khu vực này mà có ý định gây hại cho sinh linh vô tội đều sẽ bị tóm gọn, trói bằng dây thừng bệnh từ hoa lao và ném thẳng cho hổ dữ ăn thịt. Tại sao lại là hổ dữ? Đây là chi tiết ẩn dụ cực kỳ thú vị về cơ chế xử lý rác thải của hệ thống tâm linh xưa. Hổ không chỉ là chúa sơn lâm, mà trong văn hóa cổ, hổ là linh vật có khả năng trấn áp tà khí. Việc ném ma quỷ cho hổ ăn thịt đồng nghĩa với việc tiêu hủy hoàn toàn mã độc, không cho chúng có cơ hội tái sinh hay sao chép. Dưới sự bảo hộ tuyệt đối của hai vị admin thần Trà và Uất Lũy, cây đào cổ thụ trở thành vùng an toàn duy nhất. Hàng vạn con quỷ từ khắp nơi, dù xảo quyệt và hung hãn đến đâu, chỉ cần nhìn thấy bóng dáng của hai vị thần, hoặc thậm chí chỉ cần nhìn thấy sắc đỏ của hoa đào đung đưa trong gió, cũng phải khiếp sợ đến mức vỡ mật. Chúng hiểu rằng khu vực này đã được cài đặt một tường lửa bất khả xâm phạm. Máu của chúng sẽ đổ, linh hồn của chúng sẽ tan biến nếu dám vượt qua ranh giới đỏ mà hai vị thần đã vạch ra. Cuộc sống của người dân Lạc Việt thời kỳ này, nhờ thế mà được hưởng một sự bình yên giả tạo. Họ sống quanh gốc đào, được che chở bởi tán cây vĩ đại và tin rằng sự bảo hộ này là vĩnh cửu. Họ coi việc ma quỷ sợ hãi bỏ chạy là điều hiển nhiên, giống như việc mặt trời mọc đằng đông và lặn đằng tây. Họ không hề biết rằng sự bình yên này phụ thuộc hoàn toàn vào sự hiện diện vật lý 20/7 của hai vị thần. Nhưng quy luật của vũ trụ là không có gì đứng yên mãi mãi. Hệ thống nào rồi cũng sẽ có lúc phải bảo trì, và ngay cả những vị thần quyền năng nhất cũng có những nghĩa vụ bắt buộc phải rời khỏi vị trí chiến đấu. Một sự kiện định mệnh sắp sửa diễn ra vào những ngày cuối năm, khi giao thời giữa năm cũ và năm mới đến gần, tạo ra một lỗ hổng bảo mật chưa từng có trong lịch sử, đe dọa sự tồn vong của toàn bộ nhân gian.
Đó là lúc lũ quỷ nhận ra cơ hội ngàn năm có một để thực hiện cuộc tổng tấn công quy mô lớn. Quy luật vận hành của tam giới, dù là thời thượng cổ hay thời đại kỹ thuật số, đều tuân theo những chu kỳ nhất định. Nếu như các doanh nghiệp hiện đại có báo cáo tài chính cuối năm và tiệc year-end party để tổng kết KPI, thì thiên đình, bộ máy quản trị cấp cao nhất của vũ trụ, cũng có quy trình tương tự. Thời điểm cuối tháng Chạp, khi tiết trời chuyển sang lập xuân, cũng là lúc lệnh triệu tập tối khẩn từ Ngọc Hoàng được ban xuống khắp thế gian. Tất cả các vị thần, từ Táo Quân quản lý bếp núc, Thổ Địa quản lý bất động sản, cho đến những vị thần chiến binh trấn giữ biên cương như thần Trà và Uất Lũy, đều bắt buộc phải rời khỏi vị trí của mình để bay về thiên đình chầu trời. Đây là một quy trình bắt buộc không có ngoại lệ. Tại cuộc họp thượng đỉnh này, họ phải báo cáo công đức, tội trạng của nhân gian và nhận chỉ thị cho năm vận hành tiếp theo. Đối với thần Trà và Uất Lũy, lệnh triệu tập này tạo ra một thế tiến thoái lưỡng nan cực kỳ nguy hiểm. Họ hiểu rõ hơn ai hết, sự hiện diện vật lý của họ tại núi Sóc Sơn chính là ổ khóa duy nhất giữ cho cánh cửa quỷ môn quan đóng chặt. Nếu họ rời đi, dù chỉ trong vài ngày phép, toàn bộ khu vực này sẽ rơi vào trạng thái offline. Hệ thống phòng thủ chủ động sẽ bị vô hiệu hóa. Cây đào tiên, dù có linh khí mạnh đến đâu, nếu không có người vận hành, cũng chỉ là một vật thể tĩnh, mất đi khả năng trấn áp sát thương. Nhưng quân lệnh như sơn. Một khi server admin đã gọi, các mods không thể không tuân theo. Vào đúng thời khắc định mệnh, hai vị thần khổng lồ đành phải thu hồi vũ khí, trút bỏ giáp trụ chiến đấu thường ngày để khoác lên mình triều phục, cưỡi mây về trời. Trước khi đi, họ nhìn xuống đám dân đen đang ngơ ngác và cây đào cổ thụ lần cuối với ánh mắt đầy lo ngại. Họ biết rằng khoảng trống quyền lực mà họ để lại chính là miếng mồi ngon nhất cho những kẻ đang rình rập trong bóng tối. Và đúng như dự đoán, ngay khi bóng dáng của hai vị thần vừa khuất sau tầng mây, bầu không khí tại núi Độ Sóc thay đổi đột ngột. Nếu bạn nghĩ lũ ma quỷ chỉ là những sinh vật vô tri, hành theo bản năng, thì bạn đã nhầm to. Dưới góc nhìn phân tích tâm lý tội phạm, chúng là những kẻ cơ hội bậc thầy. Suốt hàng ngàn năm bị đàn áp, bị trói bằng dây thừng hoa lao, bị ném cho hổ ăn, nỗi sợ hãi trong chúng đã dần chuyển hóa thành lòng thù hận và sự khao khát trả thù điên cuồng. Chúng giống như những hacker mũ đen kiên nhẫn, nằm im chờ đợi hệ thống tường lửa có một lỗ hổng Zero Day để thực hiện cuộc tấn công tổng lực. Từ dưới những khe nứt tăm tối của địa ngục, từ những hang hốc ẩm thấp nơi biên giới âm dương, hàng vạn đôi mắt đỏ ngầu bắt đầu mở bừng dậy. Tín hiệu đã được xác nhận, admin đã đăng xuất. Không còn tiếng hổ gầm, không còn ánh hào quang chói lòa từ bộ giáp vàng của thần Trà. Cả một vùng đất rộng lớn giờ đây hoàn toàn không có người bảo vệ. Ban đầu, chúng còn e dè. Một vài con quỷ trinh sát liều lĩnh thử tiến lại gần gốc đảo. Chúng vươn những bàn tay đen đúa, nhấp nhúa ra chạm thử vào thân cây. Không có phản ứng. Không có lưỡi rìu nào giáng xuống đầu chúng, cũng chẳng có sợi dây thừng nào bay ra trói chặt chúng lại. Sự im lặng của cây đào chính là lời khẳng định cho sự tự do của chúng. Cơn hưng phấn bùng nổ. Tiếng gào thét của lũ quỷ vang vọng khắp núi rừng, xé toạc màn đêm yên tĩnh. Chúng nhận ra đây là thời cơ vàng để đòi lại vị thế và chiếm lĩnh lãnh thổ mà chúng thèm khát bấy lâu nay. Đó là những ngôi nhà ấm áp của con người, nơi chứa đầy sinh khí và đồ ăn thức uống ngày Tết. Đối với lũ quỷ, con người không chỉ là thức ăn, mà còn là những vật chủ để chúng thao túng và quấy phá. Một cuộc xâm lăng bắt đầu diễn ra. Không còn bị giới hạn bởi biên giới núi Sóc Sơn, lũ quỷ tràn xuống đồng bằng như một cơn lũ đen ngòm. Chúng len lỏi vào từng ngõ ngách, từng thôn xóm. Mục tiêu của chúng rất rõ ràng, gây ra càng nhiều hỗn loạn càng tốt, phá hoại mùa màng, gieo rắc bệnh tật và nỗi sợ hãi lên những người dân vô tội đang chuẩn bị đón Tết. Người dân Lạc Việt, vốn quen sống trong vùng an toàn được bao bọc bởi thần linh, nay bỗng chốc rơi vào tình cảnh hoảng loạn tột độ. Họ không có kỹ năng chiến đấu, không có phép thuật và quan trọng nhất, họ không có vũ khí nào đủ sức sát thương để đối đầu với những thực thể siêu nhiên này. Tiếng trẻ con khóc thét trong đêm, tiếng gia súc bị giết hại và những bóng đen lởn vởn ngoài cửa sổ trở thành nỗi ám ảnh kinh hoàng của mỗi gia đình. Tết Nguyên đán, thay vì là thời khắc của niềm vui sum họp, bỗng chốc biến thành một bộ phim kinh dị sinh tồn. Nhân gian đứng trước nguy cơ bị xóa sổ
hoặc bị nô dịch bởi thế lực hắc ám ngay trước thềm năm mới. Trong cơn tuyệt vọng đó, con người buộc phải tìm cách tự cứu lấy mình. Và chính trong hoàn cảnh ngàn cân treo sợi tóc này, một sáng kiến thiên tài đã được nảy sinh, một giải pháp thay thế tạm thời nhưng hiệu quả đến mức đã trở thành huyền thoại. Cơn ác mộng thực sự đã bao trùm lên toàn bộ vùng đồng bằng Bắc Bộ. Nếu như trước đây, bóng đêm là thời gian để nghỉ ngơi, để hồi phục năng lượng sau một ngày lao động vất vả, thì giờ đây, bóng đêm đồng nghĩa với tử địa. Người dân Lạc Việt nhanh chóng nhận ra một sự thật cay đắng. Những vũ khí vật lý mà họ tự hào, từ dao găm đồng, rìu đá cho đến những ngọn giáo tẩm độc, hoàn toàn vô dụng trước kẻ thù mới này. Bạn không thể dùng một thanh kiếm để chém vào một làn khói. Bạn không thể dùng cung tên để bắn hạ một nỗi sợ hãi vô hình. Lũ quỷ không có cơ thể vật lý cố định. Chúng là những tập hợp năng lượng tiêu cực, có khả năng đi xuyên qua tường đất, lướt qua cửa gỗ và cười nhạo vào những nỗ lực phòng thủ thô sơ của con người. Khung cảnh tại các ngôi làng trở nên hỗn loạn tột độ. Những tiếng la hét thất thanh, những ánh đuốc chập chờn trong gió lạnh và cảm giác bất lực bao trùm lên tất cả. Đây là một cuộc chiến không cân sức, nơi mà chỉ số tấn công của phe con người bằng khống, trong khi khả năng gây sát thương tâm lý của phe ma quỷ là vô hạn. Nhưng chính trong những giây phút tuyệt vọng nhất, bản năng sinh tồn của con người trỗi dậy mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Một cuộc họp khẩn cấp đã được triệu tập bởi các già làng, những kho tàng trí tuệ của bộ lạc. Họ không bàn về cách đánh trả vì họ biết đánh không lại. Họ bàn về cách hack vào cơ chế nỗi sợ của kẻ thù. Một câu hỏi mang tính đột phá được đặt ra. Tại sao khi thần Trà và Uất Lũy còn ở đó, lũ quỷ lại không dám bén mảng đến gần cây đào, ngay cả khi hai vị thần đang ngủ? Câu trả lời dần hiện ra qua những mảnh ghép ký ức rời rạc. Không chỉ sợ hai vị thần, lũ quỷ còn sợ chính cái môi trường mà hai vị thần tạo ra. Cây đào tiên trên núi Sóc Sơn không phải là thực vật bình thường. Qua hàng ngàn năm hấp thụ tinh hoa của trời đất, và quan trọng hơn là hấp thụ linh khí toát ra từ hai vị thần chiến binh, bản thân cây đào đã bị nhiễm năng lượng thánh. Nó đã biến đổi từ một vật thể sinh học thành một cục pin năng lượng mặt trời khổng lồ, tích tụ lượng dương khí cực mạnh. Gỗ đào là gỗ rồng, nhựa đào là máu rồng, và hoa đào với sắc đỏ thắm chính là sự kết tinh của ngọn lửa tam muội, thứ ánh sáng khắc tinh của mọi loài ma quỷ ưa bóng tối. Một kế hoạch táo bạo, điên rồ nhưng là hy vọng duy nhất được vạch ra. Nếu không thể mời hai vị thần quay lại vì server đang bảo trì, thì hãy mang một phần của thánh địa về nhà. Hãy lên núi Sóc Sơn, bẻ những cành đào mang về cắm trước cửa. Biến mỗi ngôi nhà thành một trạm phát sóng, sao chép lại tần số năng lượng của thần Trà và Uất Lũy để đánh lừa lũ quỷ. Nhưng nói thì dễ, làm mới khó. Núi Sóc Sơn giờ đây không còn là chốn tiên cảnh, mà đã trở thành hang ổ tạm thời của lũ quỷ trong lúc vắng chủ. Việc quay lại đó để bẻ cành đào không khác gì một nhiệm vụ tự sát, một cuộc đột kích vào lòng địch để cướp lấy vật phẩm nhiệm vụ quan trọng nhất. Một đội cảm tử gồm những thanh niên trai tráng khỏe mạnh, gan dạ nhất làng được thành lập. Họ không mang theo gươm giáo nặng nề, mà mang theo sự nhanh nhẹn và niềm tin sắt đá. Hành trình của họ là một thước phim hành động lén lút đầy nghẹt thở. Họ phải băng qua những cánh rừng đen kịt, nơi sương mù dày đặc như muốn nuốt chửng mọi ánh sáng. Xung quanh họ, những tiếng cười man dại của lũ ma chơi văng vẳng, những bóng đen lướt qua lướt lại như muốn trêu ngươi. Mỗi bước chân đều phải tính toán kỹ lưỡng, vì chỉ cần một tiếng động nhỏ cũng có thể kích hoạt sự chú ý của hàng ngàn con mắt đỏ ngầu đang ẩn nấp trong bụi rậm. Khi tiếp cận được gốc cây đào tiên khổng lồ, họ chứng kiến một cảnh tượng vừa hùng vĩ vừa rợn người. Cây đào vẫn đứng đó, sừng sững giữa trời, tỏa ra một vầng sáng màu hồng nhạt yếu ớt nhưng kiên cường. Xung quanh gốc cây, một vùng đất trống trơn không có dấu chân quỷ. Lũ quỷ bao vây xung quanh, gào thét, thèm khát, nhưng không dám vượt qua vòng tròn cấm do tán cây tạo ra. Thời khắc quyết định đã đến. Những chàng trai Lạc Việt nín thở, lao nhanh vào vùng an toàn dưới gốc cây. Họ trèo lên thân cây xù xì, dùng dao sắc bén để chiết lấy những cành đào to khỏe, nụ hoa mập mạp nhất. Tiếng cành cây gãy rắc vang lên như một tiếng sấm giữa đêm tĩnh mịch. Lũ quỷ bên ngoài gầm lên giận dữ khi nhận ra con người đang đánh cắp nguồn năng lượng mà chúng khiếp sợ. Ngay khi cành đào được tách khỏi thân mẹ, một điều kỳ diệu xảy ra.
nó không hề héo đi hay mất sáng. Ngược lại, nhựa cây chảy ra đỏ rực và những bông hoa trên cành giường như bừng tỉnh, phát ra ánh sáng mạnh mẽ hơn khi được cầm trên tay con người. Đó là lúc họ nhận ra, vật phẩm này đã được kích hoạt. Họ đang cầm trên tay những thanh kiếm ánh sáng bằng gỗ. Hành trình trở về là một cuộc đua sinh tử. Lũ quỷ điên cuồng đuổi theo, nhưng mỗi khi chúng định lao vào tấn công, ánh sáng từ cành đào lại lóe lên, thiêu đốt lớp da đen đúa của chúng, khiến chúng rụt lại trong đau đớn. Cành đào trên tay những người hùng trẻ tuổi vẽ nên những vệt sáng đỏ rực trong đêm tối, xé toạc màn sương mù u ám. Khi những cành đào đầu tiên được mang về làng và cắm trước cửa nhà, hiệu ứng xảy ra tức thì. Những con quỷ đang lảng vảng trong sân, định phá phách nồi bánh chưng hay dọa nạt trẻ con, bỗng nhiên khựng lại. Chúng nhìn thấy cành đào. Chúng nhìn thấy màu đỏ quen thuộc. Và trong bộ não đơn giản của chúng, một tín hiệu cảnh báo nguy hiểm rú lên, phát hiện dấu hiệu của thần trả. Uất lũy, rút lui ngay lập tức. Ngôi nhà đầu tiên được an toàn. Rồi ngôi nhà thứ hai, thứ ba. Cả ngôi làng dần sáng bừng lên trong sắc hồng của hoa đào. Nhưng đó mới chỉ là thắng lợi bước đầu về mặt chiến thuật. Con người đã tìm ra vũ khí, nhưng họ vẫn chưa hiểu hết cơ chế vận hành sâu xa của nó. Tại sao chỉ là một cành cây gãy mà lại có sức mạnh ngang ngửa một vị thần? Liệu đây là phép màu hay là một công nghệ tâm linh thất truyền? Để hiểu rõ điều này, chúng ta cần phải tạm dừng câu chuyện để check VR lại cơ chế hoạt động của hệ thống phòng thủ hoa đào dưới góc nhìn khoa học và phân tích hiện đại. Đây không phải mê tín, đây là vật lý lượng tử của thế giới tâm linh. Tạm dừng lại một chút. Hãy khoan nói về những màn rượt đuổi hay chém giết. Để hiểu thấu đáo câu chuyện này, chúng ta cần bật chế độ Check VR và nhìn nhận sự việc dưới lăng kính của tâm lý học hành vi và quản trị rủi ro. Nhiều người trẻ năm 2026 thường cười khẩy và cho rằng việc ma quỷ sợ một cành cây là chuyện mê tín dị đoan, phi logic. Làm sao một thực thể siêu nhiên lại có thể bị khắc chế bởi một khúc gỗ vô tri? Nhưng nếu phân tích kỹ, bạn sẽ thấy các cụ ngày xưa là những bậc thầy về thao túng tâm lý và xây dựng thương hiệu. Thực chất, cơ chế trừ tà của hoa đào hoạt động dựa trên nguyên lý phản xạ có điều kiện, hay còn gọi là hiệu ứng Pavlov. Hãy hình dung thế này. Suốt hàng triệu năm, một khoảng thời gian đủ dài để hình thành bộ gen sợ hãi, cứ mỗi lần thần trà và uất lũy xuất hiện để trừng phạt, thì ở đó luôn có sự hiện diện của hoa đào. Màu đỏ của hoa đào luôn đi kèm với nỗi đau đớn tột cùng khi bị hổ xé xác, bị dây thừng trói, bị trục xuất. Trong não bộ của lũ quỷ, hình ảnh hoa đào và tín hiệu nguy hiểm chết người đã được lập trình cứng vào nhau không thể tách rời. Nói cách khác, cành đào chính là cái logo thương hiệu của thần trà và uất lũy. Khi người dân mang cành đào về nhà, họ thực chất đang thực hiện một chiến lược nhượng quyền thương hiệu. Bạn không cần chính chủ phải có mặt tại hiện trường, bạn chỉ cần treo cái biển hiệu của admin lên. Lũ quỷ, với bản năng sinh tồn hèn nhát, khi nhìn thấy cành đào sẽ không dám mạo hiểm lao vào để kiểm tra xem ông chủ có nhà hay không. Chúng nhìn thấy logo, bộ não chúng tự động kích hoạt cơ chế, bỏ chạy trước khi kịp suy nghĩ. Đây là một cú lừa tâm lý quy mô toàn server, nhưng cực kỳ hiệu quả. Thứ hai, hãy xét về góc độ vật lý năng lượng. Theo quan niệm phương Đông, ma quỷ thuộc tính âm, hàn, lạnh, tối. Cây đào, đặc biệt là đào bích với sắc đỏ thắm, được coi là tinh hoa của ngũ hành tinh, chứa đựng nguồn năng lượng dương, nhiệt, sáng, nóng, cực lớn. Trong ngôn ngữ game, cành đào không gây sát thương vật lý mà nó gây sát thương diện rộng theo thời gian bằng hào quang. Đối với một thực thể cấu tạo từ bóng tối, việc đứng gần một cành đào đang phát vượng khí cũng giống như việc một con ma cà rồng bị phơi dưới đèn tia cực tím công suất cao. Nó gây ra cảm giác bỏng rát, khó chịu và làm suy yếu mọi chỉ số sức mạnh của kẻ thù. Vì vậy, cành đào không chỉ là vật dọa dẫm, nó thực sự là một cục pin năng lượng mặt trời, được mang vào nhà để trung hòa và thiêu đốt các tà khí lạnh lẽo của mùa đông và cõi âm. Chưa dừng lại ở đó, hệ thống phòng thủ này còn được nâng cấp thêm một lớp bảo mật nữa, cây nêu và hình vẽ bùa. Nếu cành đào là bức tường lửa cục bộ bảo vệ từng mái con, từng nhà, thì cây nêu dựng trước sân đình chính là tháp phát sóng phủ sóng toàn vùng. Trên ngọn cây nêu treo khánh đất, chuông gió để tạo ra âm thanh xua đuổi tà ma, và quan trọng nhất là treo chiếc áo cà sa hoặc dải lụa đỏ, tín hiệu khẳng định chủ quyền lãnh thổ. Còn tục lệ vẽ hình cung tên,
Vẽ hình hai vị thần dán trước cửa. Đó chính là giao diện người dùng cảnh báo. Nó giống như tấm biển khu vực quân sự cấm xâm nhập hay coi chừng chó dữ. Nó gửi đi một thông điệp rõ ràng đến cộng đồng hacker cõi ẩm. Nhà này đã được bảo kê bởi thần trà, uất lũy. Mọi hành vi xâm nhập trái phép sẽ bị xử lý hình sự bằng luật trời. Sự kết hợp giữa cành đào, vũ khí, cây nêu, trạm phát sóng và tranh thờ bùa chú, biển cảnh báo đã tạo nên một hệ thống phòng thủ đa lớp hoàn hảo. Nó biến ngày Tết, thời điểm nhạy cảm nhất, dễ bị tấn công nhất, trở thành ngày an toàn nhất. Nhưng như mọi hệ thống bảo mật khác, nó vẫn có điểm yếu. Sự sợ hãi của lũ quỷ chỉ là tạm thời. Nếu chúng phát hiện ra rằng tất cả những thứ này chỉ là hàng fake, rằng hai vị thần thực sự vẫn chưa quay về và cành đào chỉ là khúc gỗ vô tri, nếu không có niềm tin của con người thổi hồn vào, thì hậu quả sẽ khôn lường. Một con quỷ chúa thông minh hơn, liều lĩnh hơn đang bắt đầu nghi ngờ về sự vắng mặt quá lâu của hai vị thần. Và hắn quyết định sẽ thử độ bền của hàng phòng thủ này bằng một cuộc tấn công trực diện. Đêm giao thừa, thời khắc Zero Hour. Không gian lúc này đặc quánh lại như thạch. Sương mù không còn là hơi nước nữa, mà là hơi thở lạnh lẽo của địa ngục bốc lên từ lòng đất. Đồng hồ sinh học của vũ trụ điểm đúng giờ tí. 23 giờ đến 1 giờ sáng, thời điểm âm khí thịnh nhất, dương khí suy nhất và ranh giới giữa hai thế giới mỏng manh như một tờ giấy thấm dầu. Tại trung tâm của cơn bão tâm linh, con quỷ chúa, một thực thể bóng tối khổng lồ với đôi sừng cong vút và làn da như than đá nứt nẻ, đang đứng trước cổng làng. Hắn không lao vào ngay như bọn lính lác. Hắn đứng đó hít ngửi mùi sợ hãi. Hắn nhận ra một sự thật thú vị. Năng lượng phát ra từ những cành đào kia tuy giống hàng thật, nhưng nó thiếu đi một thứ cốt lõi, đó là sát khí của thần trà và uất lũy. Lũ con người đang hù dọa. Quỷ chúa gầm lên, âm thanh không phát ra bằng tiếng nói, mà bằng sóng xung kích tâm linh, khiến mọi ngọn nến trên bàn thờ của các gia đình đồng loạt vụt tắt. Lệnh tổng tấn công được ban ra. Không còn thăm dò, không còn e dè. Hàng vạn bóng đen lao vào ngôi làng như một cơn đại hồng thủy. Bên trong những ngôi nhà gỗ mong manh, người dân Lạc Việt run rẩy, nép vào nhau. Những người đàn ông cầm chặt cành đào trên tay, mồ hôi vã ra như tắm. Họ nhìn thấy ánh sáng đỏ của hoa đào bắt đầu chập chờn, yếu ớt trước sức ép quá lớn từ tà khí bên ngoài. Cành đào rung lên bần bật, những cánh hoa rụng lả tả như thanh máu đang tụt dốc không phanh. Rầm. Cánh cửa gỗ của ngôi nhà đầu tiên bị hất tung. Một con quỷ lao vào, móng vuốt sắc nhọn vươn tới đứa trẻ đang khóc thét. Người cha trong cơn tuyệt vọng cùng cực không còn biết làm gì khác ngoài việc giơ cành đào ra phía trước như một tấm khiên, hét lên một tiếng xé lòng. Cút đi! Và chính trong khoảnh khắc sinh tử đó, một hiện tượng kỳ lạ xảy ra. Sự sợ hãi tột độ của con người bỗng nhiên chuyển hóa. Khi bị dồn vào chân tường, bản năng bảo vệ gia đình đã kích hoạt một nguồn năng lượng tiềm ẩn trong tâm thức. Đó là niềm tin. Cành đào không chỉ hoạt động bằng năng lượng tích trữ sẵn, nó còn là một thiết bị cộng hưởng. Nó hấp thụ ý chí sinh tồn mãnh liệt của con người để sạc lại năng lượng ngay lập tức. Bùng! Cành đào trên tay người cha bỗng bùng cháy rực rỡ, không phải lửa thường mà là ngọn lửa tam muội màu hồng kim. Ánh sáng đó phóng ra một luồng xung kích cực mạnh, thổi bay con quỷ vừa lao vào, thiêu đốt nó thành tro bụi ngay giữa không trung. Cùng lúc đó, trên bầu trời thời khắc giao thừa điểm. Vũ trụ reboot. Từ trên 9 tầng mây, hai luồng ánh sáng vàng rực rỡ xé toạc màn đêm đen kịt. Thần trà và uất lũy đã trở lại. Cuộc họp trên thiên đình kết thúc đúng lúc. Nhìn thấy cảnh tượng nhân gian hỗn loạn nhưng vẫn kiên cường chống trả bằng những cành đào bé nhỏ, cơn thịnh nộ của hai vị thần bùng lên như núi lửa phun trào. Dám đụng vào user của ta sao? Thần trà rút cây búa sấm sét, uất lũy vung ngọn giáo thần. Hai vị thần không đáp xuống đất mà họ truyền công lực trực tiếp qua đường truyền không gian kết nối thẳng vào mạng lưới cành đào đang được cắm tại hàng triệu ngôi nhà dưới hạ giới. Lúc này, mỗi cành đào không còn là một vũ khí đơn lẻ nữa. Chúng kết nối với nhau, tạo thành một mạng lưới phòng thủ liên hoàn khổng lồ. Ánh sáng từ nhà này truyền sang nhà kia, đỏ rực cả một góc trời. Những bông hoa đào nở bung hết cỡ. Mỗi cánh hoa biến thành một lưỡi dao ánh sáng sắc lẹm xoay tít trong gió. Cục diện trận chiến đảo chiều ngoạn mục. Lũ quỷ từ kẻ đi săn bỗng chốc biến thành con mồi. Chúng gào thét trong đau đớn khi bị ánh sáng đỏ bao vây, thiêu đốt.
Con quỷ chúa cố gắng chống cự, hắn tung ra những quả cầu hắc ám để phá hủy các cành đào. Nhưng vô ích. Ánh sáng của hoa đào lúc này được bảo kê bởi chính chủ thần trà, uất lũy, trở nên bất hoại. Một cú ulti, kỹ năng tối thượng, được tung ra. Từ trên cao, hình bóng khổng lồ, avatar của thần trà và uất lũy hiện ra mờ ảo, giáng đòn quyết định xuống đầu quỷ chúa. Một tiếng nổ rung chuyển đất trời, ánh sáng chói lòa nuốt chửng bóng tối. Cánh cổng quỷ môn quan rung chuyển và đóng sầm lại, cắt đứt đường rút lui của tà ma. Khi ánh sáng dịu đi, màn đêm tĩnh mịch trở lại. Sương mù tan biến, lũ quỷ đã bị quét sạch hoặc bị phong ấn trở lại địa ngục. Tiếng gà gáy đầu tiên của năm mới vang lên, báo hiệu bình minh. Người dân Lạc Việt mở mắt ra, họ vẫn còn sống. Trên tay họ, cành đào vẫn còn đó, hoa vẫn tươi thắm, nhưng dường như rực rỡ hơn, kiêu hãnh hơn. Họ ôm chầm lấy nhau, nước mắt tuôn rơi. Họ đã sống sót qua đêm dài nhất lịch sử nhờ vào sự dũng cảm và bảo bối thần kỳ này. Từ đống tro tàn của cuộc chiến, một giao ước mới, một phong tục mới chính thức được xác lập, khắc sâu vào tâm khảm của người Việt muôn đời sau. Nhưng ý nghĩa thực sự của nó là gì? Tại sao sau hàng ngàn năm, khi ma quỷ không còn hiện hình rõ rệt, chúng ta vẫn mua đảo? Phải chăng chúng ta đang lãng quên một di sản vĩ đại? Hãy cùng đi đến phần kết để giải mã thông điệp cuối cùng mà cha ông để lại. Bình minh của ngày mùng 1 Tết năm ấy không giống với bất kỳ bình minh nào trước đó. Ánh nắng đầu tiên của năm mới chiếu rọi xuống những cành đào còn vương vùi cho bụi chiến trường, làm bừng lên sắc đỏ kiêu hãnh như máu của những chiến binh đã đổ xuống để bảo vệ sự bình yên cho giống nòi. Ngay tại thời khắc linh thiêng đó, một hiệp định đình chiến vĩnh cửu đã được xác lập giữa hai thế giới. Lũ quỷ, sau khi bị đánh bại ê chề bởi hệ thống phòng thủ liên hoàn con người và thần linh, đã phải cúi đầu chấp nhận một điều khoản bất di bất dịch. Bất cứ nơi nào có sự hiện diện của cành đào, bất cứ nơi nào có sắc đỏ của thần trà và uất lũy, nơi đó là vùng cấm bay đối với mọi thế lực hắc ám. Từ đó, cành đào không còn là một loài thực vật vô tri trong sách đỏ sinh học nữa. Nó chính thức được nâng cấp lên thành một biểu tượng văn hóa, hay một vật phẩm bắt buộc phải có trong hành trang của mỗi gia đình Việt mỗi dịp Tết đến xuân về. Thế nhưng, dòng chảy của thời gian là một thứ axit bào mòn trí nhớ cực kỳ đáng sợ. Trải qua hàng ngàn năm, từ thời Hùng Vương dựng nước cho đến kỷ nguyên số 2026, câu chuyện về cuộc huyết chiến đêm giao thừa năm xưa dần phai nhạt. Những thế hệ con cháu sau này sinh ra trong hòa bình, nhìn cành đào với con mắt khác. Họ quên đi chức năng diệt virus ban đầu của nó, mà chỉ còn nhớ đến chức năng giao diện. Ngày nay, khi dạo bước qua những chợ hoa xuân ồn ào náo nhiệt ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh, bạn sẽ thấy người ta chọn đào vì thế cây đẹp, vì nhiều nụ, vì hợp màu sơn tường, hay đơn giản là để check-in sống ảo trên mạng xã hội. Ít ai còn dùng mình khi nghĩ về những bóng đen ma quái năm xưa. Ít ai còn thì thầm tên của thần trà, uất lũy khi cắm cành đào vào lọ. Có phải chúng ta đã trở nên hời hợt? Có phải di sản của cha ông đã bị thương mại hóa? Không hẳn. Dưới góc nhìn của vũ trụ Đại Việt, sự thay đổi này thực chất là một tín hiệu đáng mừng. Bởi vì khi một vũ khí trở thành một vật trang trí, đó là bằng chứng rõ nhất cho thấy chúng ta đang sống trong một thời đại thái bình thịnh trị. Hệ thống phòng thủ năm xưa đã hoạt động hiệu quả đến mức sự an toàn trở thành một điều hiển nhiên như không khí để thở. Tuy nhiên, việc quên đi nguồn gốc cốt lõi của phong tục này lại là một lỗ hổng trong tâm thức. Tại sao năm 2026, giữa kỷ nguyên của AI, blockchain và tàu vũ trụ, chúng ta vẫn cần phải check var lại câu chuyện này? Tại sao bạn, một Gen Z hiện đại, vẫn nên trân trọng cành đào cắm trong nhà mình? Bởi vì cuộc chiến với ma quỷ chưa bao giờ thực sự kết thúc, chỉ là hình thái của ma quỷ đã thay đổi. Ngày xưa, ma quỷ là những thực thể bóng tối nhe nanh múa vuốt. Ngày nay, ma quỷ là những áp lực vô hình, là sự trầm cảm, là sự độc hại trên mạng xã hội, là nỗi lo cơm áo gạo tiền, là sự cô đơn giữa đám đông. Những thứ tà khí thời hiện đại này cũng nguy hiểm không kém. Chúng len lỏi vào tâm trí, bào mòn niềm tin và hạnh phúc của chúng ta mỗi ngày. Và lúc này, cành đào ngày Tết lại quay về với sứ mệnh nguyên thủy của nó. Một chiếc neo tâm lý. Khi bạn mang một cành đào về nhà, bạn không chỉ đang mang mùa xuân. Bạn đang thực hiện một nghi thức tẩy trần cho không gian sống và cho chính tâm hồn mình. Màu đỏ của hoa đào là dương khí, là năng lượng tích cực, là lời nhắc nhở rằng
Dù mùa đông có lạnh lẽo và tăm tối đến đâu, sự sống và ánh sáng vẫn sẽ luôn chiến thắng. Cành đào nhắc chúng ta rằng, giống như tổ tiên Lạc Việt năm xưa, con người có sức mạnh tiềm ẩn vô hạn. Khi bị dồn vào chân tường, chính niềm tin và sự đoàn kết sẽ tạo ra lửa thiêng để đẩy lùi mọi nghịch cảnh. Thần Trà và Uất Lũy có thể là thần thoại, nhưng tinh thần trấn trạch, An Gia, Hộ Quốc mà hai vị thần đại diện là có thật, và nó đang chảy trong huyết quản của mỗi người Việt Nam. Vì vậy, Tết năm nay, khi bạn đứng trước cành đào của gia đình mình, hãy dành một phút tĩnh lặng. Đừng chỉ nhìn nó như một cái cây, hãy nhìn nó như một người bạn chiến đấu, một chứng nhân lịch sử, một di sản vĩ đại đã bảo vệ giấc ngủ của dân tộc này suốt 4.000 năm qua. Hãy chạm nhẹ vào cánh hoa và thì thầm lời cảm ơn. Cảm ơn vì đã nở rộ. Cảm ơn vì đã giữ cho ngọn lửa của thần Trà, Uất Lũy không bao giờ tắt. Và quan trọng nhất, hãy tự hứa với bản thân rằng năm mới này mình sẽ mạnh mẽ như cây đào trước gió, rực rỡ và kiên cường, không tà khí nào có thể xâm phạm. Đó mới chính là cách chơi đào của người trẻ hiện đại, có tri thức và có chiều sâu văn hóa. Và câu chuyện về hệ thống phòng thủ tâm linh của người Việt cổ xin được khép lại tại đây. Nhưng hành trình khám phá kho tàng bí ẩn của vũ trụ Đại Việt thì mới chỉ bắt đầu. Anh em thân mến, sau khi nghe xong hồ sơ này, anh em cảm thấy thế nào? Cành đào trong nhà anh em bỗng nhiên trở nên ngầu hơn hẳn đúng không? Năm nay anh em thuộc team đào miền Bắc hay team mai miền Nam? Hay anh em chơi hệ quắc? Dù là loài cây nào thì ý nghĩa cốt lõi vẫn là mang năng lượng và niềm tin về nhà. Hãy để lại bình luận bên dưới về loại hoa anh em trưng Tết năm nay và đừng quên bấm đăng ký subscribe kênh Vũ trụ Đại Việt. Chúng tôi sẽ còn quay lại với những hồ sơ check VR chấn động hơn nữa về táo quân, về bánh chưng bánh dày. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Các anh em và gia đình. Chúc anh em và gia đình một năm mới tâm vững như thần Trà, lộc tràn như Uất Lũy.